Có phải bạn đang cảm thấy nhàm chán khi nhìn xung quanh ai cũng làm những công việc giống nhau lại tẻ nhạt phải không? Vậy thì video hôm nay, kênh Nhất Thế Giới sẽ giới thiệu cho các bạn một trong những ý tưởng nghề nghiệp mới mẻ với mức lương khủng nhé. Thậm chí, cách bạn có thể kiếm tiền mà chưa bao giờ nghĩ tới. Mình ở đây để chia sẻ với bạn rằng ngay cả khi bạn nghĩ mình không có kỹ năng hay kiến thức chuyên môn gì thì bạn vẫn có thể tạo ra thu nhập cực khủng mà bao người ao ước. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới nhé. Có phải bạn xếp hàng chờ rất lâu mới mua được iPhone mới ra đúng không? Giờ hãy nhớ, có tiền thì sẽ không phải chờ nữa đâu. Sẽ có những người xếp hàng chờ thay bạn và tất nhiên, bạn phải trả công cho họ. Tại Việt Nam, vào khoảng thời gian này trong năm có lẽ bạn sẽ nhìn thấy cụm từ Black Friday xuất hiện trên khắp các phương tiện thông tin đại chúng, từ các trang thương mại điện tử cho đến truyền hình. Black Friday, hoàn xu đến 100% cực cháy. Shopee Black Friday tại app Shopee ngay. Còn tại Mỹ, sức nóng của thứ Sáu đen tối thậm chí còn góp phần sản sinh ra một ngành nghề mà trước đó ít ai nghĩ tới, đó là nghề xếp hàng chuyên nghiệp. Bạn không hề nghe nhầm đâu. Ngành nghề kỳ quái này tới từ nhu cầu rất đơn giản của nhiều người trong dịp mua sắm. Xếp hàng trước sẽ mua được những đồ giảm giá ngon hơn. Mọi người thuê các tay xếp hàng chuyên nghiệp để thay mình xí chỗ tại các cửa hàng smartphone, đồ gia dụng, bán vé dịch vụ ăn uống và vô số thứ khác. Một người xếp hàng hộ chuyên nghiệp có thể kiếm được 1.000 đô la Mỹ, 24 triệu mỗi tuần. Họ tính 25 đô la Mỹ cho giờ đầu tiên, mỗi 30 phút sau đó trôi qua bạn lại mất cho họ 10 đô la Mỹ nữa. Vậy nên, đây ắt hẳn là nghề phù hợp cho nhiều đối tượng khác nhau. Bạn sẽ có thể được thuê để xếp hàng mua mọi thứ cho dù đó là những món đồ hàng hiệu xa xỉ, hay chiếc iPhone mới nhất, vé xem buổi hòa nhạc, hay đôi khi chỉ đơn giản là mua bất cứ một sản phẩm nào đó mà hình thức xếp hàng là yêu cầu bắt buộc. Công việc này mang lại nguồn lợi không hề nhỏ và đang dần được biến thành chuyên nghiệp hóa. Hãy tưởng tượng đến viễn cảnh hàng người dài cả cây số ở đại lý chính hãng của Apple chỉ để săn được chiếc iPhone mới ra thị trường. Nhiều người đã phải xếp hàng suốt đêm, thậm chí bất chấp cả mưa gió chỉ để là một trong những người đầu tiên có trên tay sản phẩm. Rất có thể ít nhất một vài người trong số những người đang xếp hàng sẽ rất sẵn lòng trả tiền để người khác thay thế vị trí của họ trong hàng đợi. Đó là lúc vai trò của những người xếp hàng thuê được tôn vinh. Bạn có thể kiếm ra tiền bằng cách đề nghị đứng trong hàng đợi và được trả tiền theo thỏa thuận tính theo giờ. Từ đó, không chỉ những người không muốn xếp hàng sẽ hài lòng với dịch vụ của bạn, rất nhiều người không thể xếp hàng vì lý do cá nhân hay công việc cũng sẽ tìm đến bạn. Đặc biệt, những đối tượng này sẽ rất biết ơn về dịch vụ mà bạn cung cấp. Vừa xếp hàng vừa đọc sách, lại còn có thêm tiền, tại sao không? Không hề phức tạp, không phải nghĩ ngợi nhiều. Những người xếp hàng chuyên nghiệp này có thể kiếm được tới 35 đô la mỗi giờ, hơn 800.000 Việt Nam đồng và thậm chí lập ra hẳn các công ty chuyên cung cấp dịch vụ tương tự. Một trong số đó có thể kể đến công ty Skip the Line. Jennifer Gold, nhà sáng lập kiêm CEO của công ty đã chia sẻ, vì mọi người không có nhiều thời gian, thế nên dịch vụ này thực sự sẽ giúp họ có thể làm được những gì mà họ muốn. Khi chỉ cần ngồi đợi mà vẫn làm ra tiền. Ý tưởng của Gold xuất phát từ giữa năm 2017, khi một quán bar phong cách Game of Thrones được mở ra tại Washington. Các fan của dòng phim này kéo đến rất đông và phải xếp hàng trong một thời gian dài mới có thể vào bên trong. Từ đó Gold nhận ra đây chính là cơ hội kinh doanh của mình. Trước đó, Gold cũng hay dạo quanh các sự kiện mua sắm để đề nghị cung cấp dịch vụ xếp hàng, giúp người mua có thể đi chơi, đi ăn ở đâu đó mà khi quay lại vẫn được giữ chỗ. Số tiền anh kiếm được từ công việc này cũng không hề ít. Robert Samuel, một doanh nhân người Mỹ, đã khởi nghiệp bằng cách tạo ra trang web tên là SamOnline.do, chuyên cung cấp dịch vụ xếp hàng thuê cho khách hàng. Samuel bắt đầu đi theo con đường này khi anh ta bị sa thải khỏi một công việc và đang tìm kiếm những cách mới và độc đáo để kiếm tiền. Anh đã đưa ra một quảng cáo trên Craigslist offer việc xếp hàng iPhone mua giúp iPhone mới ra mắt để kiếm tiền. Một khách hàng đồng ý trả 100 đô la để đối lấy việc Samuel đứng xếp hàng giúp họ trong 19 tiếng. Sau lần đó, Samuel đã bán vị trí của mình trong hàng đợi cho nhiều khách hàng khác và tiền kiếm được cùng ngày càng nhiều. Ngoài ra, anh ấy còn kinh doanh thêm cả các sản phẩm phục vụ cho những người đứng xếp hàng như các thùng sữa, mũ, dù. Hiện tại, Samuel đã có công ty của riêng mình. Về thu nhập của nghề này, theo chia sẻ của Freddie Beckett, một chuyên gia xếp hàng ở Anh, công việc này đối với anh gần như không có trở ngại gì.
Anh nghĩ đó là công việc dễ dàng nhất thế giới với mức thù lao 27 đô la một giờ. Có những ngày anh có thể kiếm được đến 215 đô la cho 8 tiếng. Freddy đánh giá đang là một mức thu nhập rất hời cho công việc này. Xếp hàng thời hiện đại, dùng cả ứng dụng để đặt lịch. Darren Romaka cũng là một người đã tham gia vào ngành xếp hàng này kể từ khi anh học đại học tại Omaha, Nebraska, không phải với tư cách người cung cấp dịch vụ hay khách hàng, mà như một bên thứ ba kết nối giữa những người có nhu cầu và những ai có thể xếp hàng giúp họ. Cụ thể, Romaka đã tạo ra một ứng dụng có tên InLine for You có cách dùng đơn giản. Người có nhu cầu sẽ đăng tải yêu cầu của mình lên ứng dụng, đưa ra mức giá họ sẵn sàng trả cho những ai có thể xếp hàng. Sau đó, người mua dịch vụ sẽ trả tiền cho người xếp hàng khi hai bên gặp nhau. Hiện ứng dụng InLine for You đã có mặt trên toàn thế giới, thu hút được tới 22.000 lượt download. Luật bất thành văn khi hành nghề. Nghề xếp hàng thuê tưởng chừng đơn giản nhưng cũng đòi hỏi một số yêu cầu để hành nghề. Phẩm chất đầu tiên cũng là quan trọng nhất bạn cần có để có thể kiếm tiền bằng việc xếp hàng thuê là tính kiên nhẫn. Không như các dịch vụ xe ôm, taxi hay shipper thời công nghệ, công việc xếp hàng hộ đòi hỏi người làm phải có nhiều thời gian rảnh và cực kiên nhẫn. Mỗi người trung bình dành 3 tháng của cuộc đời mình cho việc xếp hàng. Nếu bạn làm công việc này để kiếm sống, bạn sẽ tốn thêm rất nhiều thời gian. Vì vậy nếu bạn dễ bị kích động hay khó chịu từ việc chờ đợi thì có lẽ công việc này không dành cho bạn. Tuy nhiên, nó lại thu hút được rất nhiều sinh viên cũng như những người đã nghỉ hưu. Kế tiếp, bạn cũng sẽ cần một tinh thần xông pha, bất chấp các điều kiện khó khăn của thời tiết như nắng nóng hay mưa gió. Khả năng thích ứng tốt cũng là điều kiện không thể thiếu, bởi sẽ có những lúc bạn cần ngủ ngoài trời qua đêm để hoàn thành nhiệm vụ. Trên hết, một tính cách chan hòa, hòa đồng sẽ rất có lợi khi bạn có thể nói chuyện với những người khác trong hàng đợi xung quanh bạn. Vừa có thể là một cơ hội kiếm tiền tiềm năng, vừa là một cách bạn có thể làm để giết thời gian. Nghe thì hấp dẫn về việc nhẹ lương cao này, nhưng nó không thật sự màu hồng như tưởng tượng. Bởi khi đối mặt với điều kiện thời tiết khắc nghiệt, mồ hôi nhễ nhại khi trời nắng nóng hoặc tuyết lạnh thấu xương, vẫn phải xếp hàng chờ đến lượt. Thế mới nói, không có công việc nào là dễ dàng, việc nào cũng có cái khó riêng. Xếp hàng hàng tiếng đồng hồ, có khi gần cả ngày trời thì cũng phải ăn uống, vệ sinh cá nhân. Đây có lẽ là điều thật sự bất tiện khi làm việc. Nhìn bên ngoài cứ tưởng xếp hàng thế này sẽ công bằng nhưng thực ra cũng có nhiều bất cập đến từ các cửa hàng. Chẳng hạn như vô tình hoặc hữu ý trở thành công cụ truyền thống của cửa hàng. Ví dụ những quán ăn mới khai trương sẽ thuê một hàng người này xếp hàng dài trước cửa tiệm của mình, giả vờ làm khách mua hàng để quảng cáo rằng cửa hàng mình đông khách. Nhiều người thấy vậy sẽ tìm đến xếp hàng chờ mua mà không biết chất lượng ra sao. Theo lời của Samuel chia sẻ trong tờ The Guardian, bên cạnh công việc này có thể giúp anh kiếm được khoản thu nhập khủng, khoảng 1,8 tỷ đồng một năm thời trước đại dịch. Việc xếp hàng thuê cũng cho anh cơ hội được nhìn thấy những mặt tối của xã hội. Cụ thể hơn, Samuel đã từng là nạn nhân của vấn nạn phân biệt chủng tộc khi anh đang làm việc và bị người ta coi thường. Tuy là vậy, anh cũng như những người hành nghề xếp hàng thuê chuyên nghiệp vẫn rất hạnh phúc với công việc này vì nó vừa giúp anh có thể trang trải cuộc sống, lại không vi phạm gì đến các tiêu chuẩn đạo đức xã hội. Còn đối với phí dịch vụ, nếu so sánh giữa mức giá mà khách hàng phải trả với những gì họ có thể tiết kiệm được khi mua được hàng giảm giá, số tiền lên tới 100 đô la cho vài tiếng thuê người xếp hàng hộ là rất nhỏ. Đặc biệt với những dịp như Black Friday đang diễn ra. Cuối cùng, nhà sáng lập ứng dụng InLine for You, anh Romaka chia sẻ, chúng ta đều có thể mua sắm online, tuy nhiên vẫn có những nơi chỉ ưu đãi khi họ đến mua tại cửa hàng. Từ TV, iPhone cho tới máy tính bảng, món đồ càng lớn, mọi người càng có nhu cầu xếp hàng để mua. Đó là lý do vì sao dịch vụ này lại trở nên hot đến vậy vào dịp Black Friday. Nghề xếp hàng không chỉ có màu hồng, hầu hết khách hàng của Freddy Beckett đều là những người giàu có và không có thời gian xếp hàng. Họ sẵn sàng trả tiền cho những người chờ đợi hàng giờ bên ngoài chỉ để mua vé xem các chương trình nổi tiếng. Anh tiết lộ, phải mất tới 8 tiếng đồng hồ mới có vé cho một số khách hàng cao cấp muốn tham quan triển lãm VA của thương hiệu thời trang Christian Dior. Bất chấp cái lạnh cóng của mùa đông và thời tiết nóng nực của mùa hè, có những ngày nhà văn xếp hàng hộ này có thể kiếm được 215 đô la trong 8 giờ. Nhưng điều đó hiếm khi xảy ra vì anh phải dành thời gian cho công việc viết lách. Sự linh hoạt trong nghề nghiệp là ưu điểm lớn nhất để tôi theo đuổi nghề xếp hàng hộ này, Becky cười.
Trên trang tuyển dụng Tascabby, nhiều khách hàng đã đánh giá dịch vụ 5 sao cho Beckett. Họ khen ngợi anh rằng Beckett rất nhanh nhẹn và sắp xếp mọi thứ ổn thỏa. Tôi đánh giá anh ấy rất cao và mong được hỗ trợ trong những lần sau. Không chỉ ở Anh và các nước châu Âu, hình thức xếp hàng hộ cũng đã có mặt tại Việt Nam. Nhiều người Việt thường sang Singapore để xếp hàng chờ mua iPhone khi mới ra mắt. Chính vì vậy, việc thuê người xếp hàng là một lẽ tất yếu đối với những ai muốn sở hữu món đồ mới cứng nhưng không có đủ thời gian và kiên nhẫn chờ đợi. Đây có thể sẽ là một hình thức kiếm tiền mới khá phổ biến ở Việt Nam trong tương lai. Trên đây là câu chuyện có thật của một nhà văn trẻ tuổi nước Anh đã kiếm được hàng trăm đô la mỗi ngày nhờ vào công việc xếp hàng hộ. Hy vọng hình thức kiếm tiền này sẽ có thể phát triển trên khắp thế giới, đặc biệt là ở Việt Nam. Điều này sẽ góp phần tạo ra nhiều việc làm hơn cho xã hội và giúp những người khó khăn có thêm nguồn thu nhập từ một công việc đơn giản, không cần bằng cấp. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.